Việt Nam hiện tại không có bất kỳ một khu tự trị nào, nhưng trong quá khứ, chúng ta từng có 2 khu tự trị và cả 2 khu tự trị này đều nằm ở phía Bắc của đất nước. Đây đều là những cái tên quen thuộc, có thể bạn đã được đọc đâu đó trong sách giáo khoa, trong thơ văn, trong lịch sử. Chào mừng đến với bình luận viên Hải Thanh Story, và chúng ta đang nhắc đến 2 khu tự trị, đó là khu tự trị Việt Bắc và khu tự trị Tây Bắc. Nhắc đến Việt Bắc, chắc hẳn nhiều người sẽ nghĩ ngay đến vùng rừng núi hùng vĩ ở phía Bắc của nước ta, nơi những bài thơ, bài hát cách mạng của chúng ta thường ca ngợi. Khu tự trị Việt Bắc nằm ở vùng Đông Bắc của nước ta. Thời điểm thành lập bao gồm có 6 tỉnh: Cao Bằng, Lạng Sơn, Bắc Kạn, Thái Nguyên, Tuyên Quang và Hà Giang. Đây là khu vực miền núi địa hình hiểm trở với những dãy núi cao, rừng sâu và sông suối chằng chịt. Ta về mình có nhớ ta về ta nhớ những hoa cùng người. Rừng xanh hoa chuối đỏ tươi, đèo cao nắng ánh dao gài thắt lưng. Ngày xuân mơ nở trắng rừng, nhớ người đan nón chuốt từng sợi giang. Bài thơ này mình nhớ là ngày xưa có trong sách giáo khoa hồi ở chương trình học tiểu học. Việt Bắc có vị trí địa lý rất đặc biệt. Phía Bắc giáp Trung Quốc, phía Đông và Nam là các tỉnh đồng bằng, và phía Tây thì giáp với khu vực Tây Bắc. Địa hình chủ yếu là đồi núi với những đỉnh núi cao ở Hà Giang, hay những con sông lớn như là sông Lô và sông Gâm đều cũng đi vào thơ ca. Khu vực này không chỉ đẹp mà còn có ý nghĩa chiến lược, vì nó là cửa ngõ ở phía Bắc, là nơi giao thoa văn hóa giữa những dân tộc chủ đạo như là người Tày, người Nùng, người Dao, người Hơ Mông và tất nhiên có cả người Kinh ở đây. Vậy tại sao Việt Nam lại có khu tự trị Việt Bắc? Để hiểu chuyện này, chúng ta cần phải ôn một bài học lịch sử, đó là bối cảnh sau cách mạng tháng 8 năm 1945. Lúc này nước ta vừa giành độc lập nhưng đất nước đối mặt với muôn vàn khó khăn, giặc đói, giặc dốt và đặc biệt là giặc ngoại xâm. Thực dân Pháp đang dục dịch quay lại. Việt Bắc với địa hình hiểm trở thành căn cứ địa cách mạng quan trọng nhất của Việt Minh, nơi mà Bác Hồ và các lãnh đạo cách mạng đã từng sống và làm việc. Khi thực dân Pháp mở cuộc tấn công quy mô lớn lên Việt Bắc nhằm tiêu diệt đầu não kháng chiến, chúng ta đã đánh bại chúng trong chiến dịch Việt Bắc Thu Đông 1947. Điều này càng khẳng định vai trò của Việt Bắc như một thủ đô kháng chiến. Nhưng ngoài vai trò quân sự, Việt Bắc còn đặc biệt vì đây là nơi sinh sống của nhiều dân tộc thiểu số với những đặc điểm văn hóa, kinh tế và xã hội rất riêng. Sau chiến thắng Điện Biên Phủ và Hiệp định Geneva, miền Bắc nước ta được giải phóng. Chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa quyết định thành lập khu tự trị Việt Bắc vào cuối năm 1955. Lý do? Đây là cách để tri ân đồng bào dân tộc thiểu số ở Việt Bắc, những người đã cưu mang, che chở cho cách mạng trong những năm tháng khó khăn. Đồng bào đã đóng góp lương thực, sức người, sức của, hy sinh cả tính mạng để bảo vệ cách mạng. Việc thành lập khu tự trị nhằm thúc đẩy đoàn kết dân tộc, đảm bảo quyền tự chủ về văn hóa, kinh tế và chính trị cho các dân tộc thiểu số. Chính phủ hiểu rằng để xây dựng một đất nước thống nhất cần tôn trọng sự đa dạng của các dân tộc. Khu tự trị Việt Bắc được ra đời với mục tiêu để các dân tộc ở đây tự quản lý, phát triển kinh tế, văn hóa, giáo dục theo cách phù hợp với đặc điểm của mình, nhưng vẫn nằm trong sự lãnh đạo chung của nhà nước. Vậy, khu tự trị Việt Bắc đã hoạt động như thế nào? Bạn có thể hình dung, đây là một khu vực được trao quyền tự quản ở một mức độ nhất định, nhưng vẫn nằm dưới sự lãnh đạo của Chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Khu tự trị có Ủy ban Hành chính khu tự trị Việt Bắc, đóng vai trò như một chính quyền địa phương, chịu trách nhiệm quản lý những khu vực như là kinh tế, giáo dục, văn hóa và y tế. Về kinh tế, Việt Bắc tập trung phát triển nông nghiệp, lâm nghiệp và một số ngành thủ công truyền thống. Việt Bắc thời đó chủ yếu là kinh tế tự cung tự cấp với việc trồng lúa, ngô, khai thác gỗ, sản xuất đồ thủ công như là dệt vải và làm đồ mây tre. Chính phủ hỗ trợ xây dựng những hợp tác xã giúp bà con cải thiện sản xuất, đồng thời mở các lớp học nghề để nâng cao tay nghề. Giáo dục là một điểm sáng của khu tự trị Việt Bắc. Chính phủ đẩy mạnh xóa mù chữ, mở các trường dạy học cả tiếng Kinh lẫn tiếng dân tộc như là Tày Nùng. Những trường nội trú được xây dựng để con em đồng bào dân tộc có cơ hội học tập. Điều này rất quan trọng vì trước đó, dưới thời Pháp thuộc, tỷ lệ mù chữ ở các vùng dân tộc thiểu số lên tới 95%. Văn hóa khu tự trị Việt Bắc khuyến khích giữ gìn bản sắc dân tộc. Những lễ hội truyền thống như là lồng tồng của người Tày, điệu múa, điệu hát được bảo tồn và phát huy. Đặc biệt là về quân sự, Việt Bắc vẫn là một căn cứ quan trọng. Dù chiến tranh chống Pháp đã kết thúc, khu vực này vẫn được củng cố để phòng thủ trước các mối đe dọa từ bên ngoài, đặc biệt khi tình hình quốc tế và biên giới lúc đó cũng khá căng thẳng. Sau này, khu tự trị không còn tồn tại nữa, các chương trình xóa mù chữ, phát triển kinh tế đã đạt được những kết quả nhất định. Việc duy trì khu tự trị không còn thực sự cần thiết
vì các tỉnh đã đủ khả năng hòa nhập vào hệ thống quản lý chung. Thay vì giữ khu tự trị riêng, việc đưa các tỉnh Việt Bắc vào hệ thống hành chính chung giúp khẳng định tất cả các dân tộc đều bình đẳng và cùng xây dựng đất nước. Sau giải tán, các tỉnh như là Cao Bằng, Lạng Sơn, Thái Nguyên trở thành những tỉnh trực thuộc trung ương, được quản lý giống như những tỉnh khác. Tuy nhiên, những chính sách hỗ trợ vùng dân tộc thiểu số vẫn được duy trì như ưu tiên phát triển giáo dục, y tế và kinh tế ở các khu vực này. Tiếp theo chúng ta đến với khu tự trị Tây Bắc, có giai đoạn được gọi là khu tự trị Thái Mèo. Nếu như Việt Bắc là vùng Đông Bắc hùng vĩ, thì Tây Bắc lại là vùng đất của những dãy núi cao chót vót, những thung lũng xanh mướt và những con sông thơ mộng. Khu tự trị Tây Bắc bao gồm có các tỉnh là Lai Châu, tức là gồm cả Điện Biên trước khi tách, Sơn La, Lào Cai và Yên Bái. Đây là vùng đất có địa hình phức tạp với những ngọn núi cao như Phan Xipang, Nóc Nhà của Đông Dương, hay những nơi như là cao nguyên Mộc Châu, cũng như là khu vực Điện Biên, nơi vang dội với chiến thắng lịch sử. Tây Bắc giáp với Lào và Trung Quốc là cửa ngõ quan trọng ở phía Tây Bắc của Việt Nam. Khu vực này có khí hậu ôn hòa với những mùa hoa đẹp mê hồn, hoa đào, hoa mận, hoa ban. Đây cũng là nơi sinh sống của nhiều dân tộc. Nổi bật đó là người Thái và người Mèo, cùng với người Dao, người Mường, người Kinh, với những nét văn hóa độc đáo mà các bạn có thể thấy qua những phiên chợ vùng cao hay là những điệu xòe Thái. Khu tự trị Tây Bắc cũng được thành lập cùng thời điểm với khu tự trị Việt Bắc, tức là năm 1955. Bối cảnh lịch sử thì cũng giống như đã kể ở phần Việt Bắc, đó là sau Hiệp định Geneva, miền Bắc được giải phóng và chính phủ muốn xây dựng một hệ thống quản lý phù hợp cho những vùng dân tộc thiểu số. Tây Bắc cũng có vai trò đặc biệt trong kháng chiến chống Pháp. Bạn nhớ chiến dịch Điện Biên Phủ năm 1954, đó chính là ở Tây Bắc. Đồng bào các dân tộc như là người Thái, người Mèo, người Dao ở đây cũng góp sức rất lớn, tải lương, kéo pháo tham gia chiến đấu. Điện Biên Phủ không chỉ là chiến thắng quân sự mà còn là biểu tượng của sự đoàn kết dân tộc. Lý do thành lập khu tự trị Tây Bắc thì cũng tương tự như Việt Bắc, đó là tri ân đồng bào dân tộc thiểu số và thúc đẩy tự chủ. Tây Bắc có đặc điểm là người Thái chiếm đa số với văn hóa, ngôn ngữ và phong tục đặc trưng. Việc thành lập khu tự trị giúp bà con ở đây có quyền tự quản, phát triển kinh tế, văn hóa theo cách phù hợp của mình, đồng thời củng cố đoàn kết với cả nước. Một lý do quan trọng nữa là vị trí chiến lược của Tây Bắc, giáp Lào, giáp Trung Quốc. Khu vực này cần được quản lý chặt chẽ để đảm bảo an ninh quốc gia, đặc biệt trong bối cảnh chiến tranh lạnh và nguy cơ từ những thế lực thù địch. Khu tự trị Tây Bắc được hoạt động dưới sự lãnh đạo của Ủy ban Hành chính khu tự trị này, tương tự như Việt Bắc. Ủy ban này chịu trách nhiệm quản lý những lĩnh vực kinh tế, giáo dục, văn hóa và an ninh. Về kinh tế, Tây Bắc tập trung vào nông nghiệp, đặc biệt trồng lúa và cây công nghiệp như là chè và cà phê. Các hợp tác xã nông nghiệp được thành lập để hỗ trợ bà con tăng gia sản xuất. Ngoài ra, nơi đây còn phát triển chăn nuôi và khai thác lâm sản. Các bạn có biết được không? Cao nguyên Mộc Châu nổi tiếng với bò sữa và trà xanh ngày nay chính là khởi nguồn từ những năm này. Về giáo dục, Tây Bắc cũng đẩy mạnh xóa mù chữ. Những trường học được mở ở các bản làng dạy cả tiếng Kinh, tiếng Thái, tiếng Mèo. Những trường nội trú ở Sơn La, Điện Biên trở thành nơi đào tạo thế hệ trẻ cho vùng Tây Bắc và những trường này vẫn tồn tại cho đến tận ngày nay. Chính phủ cũng đã cử nhiều đoàn cán bộ lên đây để hỗ trợ dạy học và tuyên truyền. Về văn hóa, khu tự trị Tây Bắc khuyến khích giữ gìn các giá trị truyền thống. Những điệu xòe Thái, những phiên chợ vùng cao, những lễ hội như là Tết Hoa Mận, Tết Hoa Ban được tổ chức tưng bừng. Đồng thời những phong tục lạc hậu như là tảo hôn, cúng bái mê tín cũng được giảm dần thông qua giáo dục. Về quân sự, Tây Bắc vẫn là một khu vực quan trọng về mặt quốc phòng. Sau chiến thắng Điện Biên Phủ, khu vực này được củng cố để bảo vệ biên giới phía Tây Bắc, đặc biệt khi tình hình ở Lào và ở Trung Quốc lúc đó cũng rất phức tạp. Tương tự Việt Bắc, khu tự trị Tây Bắc tồn tại một thời gian nhất định thì giải tán. Lý do cũng giống Việt Bắc, sau một số năm, kinh tế và xã hội ở đây đã có nhiều tiến bộ, đủ để hòa nhập vào hệ thống hành chính chung của cả nước. Việc thống nhất quản lý giúp chính phủ dễ dàng triển khai những chính sách phát triển kinh tế, xã hội trên toàn miền Bắc, đặc biệt trong bối cảnh cuộc kháng chiến chống Mỹ ở miền Nam cũng đang ngày càng ác liệt. Sau giải tán, các tỉnh Lai Châu, Lào Cai và Yên Bái trở thành những tỉnh trực thuộc Trung ương và cũng có vài lần chia cắt. Tuy nhiên, chính phủ vẫn tiếp tục những chính sách ưu tiên cho vùng Tây Bắc, đầu tư vào nông nghiệp, giáo dục và cơ sở hạ tầng. Ngày nay, khi đi du lịch, đi trải nghiệm, đi phượt đến Việt Bắc hay Tây Bắc, bạn sẽ thấy những vùng đất này vẫn giữ được những nét văn hóa độc đáo, từ những điệu múa xòe, hát then đến những phiên chợ vùng cao đầy màu sắc. Đó chính là di sản mà các chính sách thời kỳ khu tự trị đã góp phần bảo tồn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn đã từng sống ở một trong những tỉnh thuộc các khu tự trị này hay không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.